Spinosaurus là loài khủng long ăn thịt trong kỷ phấn trắng ở giai đoạn giữa, sống khoảng 93 đến 100 triệu năm trước, ở khu vực ngày nay là Ai Cập, Maroc và Cộng hòa Niger. Tên của nó có nghĩa là thằn lằn xương gai, do có xương gai lớn và phẳng ở lưng, và nó được xếp vào nhóm khủng long Spinosaurids, là nhóm khủng long ăn thịt rất lớn. Như chúng ta đã biết, đây là một trong 3 loài khủng long ăn thịt to lớn nhất bên cạnh Giganotosaurus và T-Rex. Theo Wikipedia tiếng Anh, nó dài khoảng 15 đến 16 mét và nặng từ 6,4 đến 7,5 tấn. Sau đây sẽ là một số sự thật thú vị nhất về Spinosaurus. Spinosaurus là loài mang một cánh buồm lớn cấu tạo bởi các gai dài được bao phủ bởi da nằm trên lưng. Trung bình cánh buồm này cao tới 2,1 mét và khi chúng cong lưng thì cánh buồm đó sẽ vươn lên. Hầu hết các nhà cổ sinh vật học tin rằng cánh buồm của Spino được dùng để quyến rũ con khác giới hoặc để tỏ ra ngu hẳn. Ý mình là để tỏ ra nguy hiểm, khiến những con đực khác sợ hãi, và nó cũng có thể giúp loài vật này kiểm soát nhiệt độ cơ thể. Spino có khuôn miệng giống với loài cá sấu và chứa những cái răng thẳng như dao. Khác với các loài khủng long ăn thịt khác thì có răng cong. Những chiếc răng giống như dao này có thể đâm những con mồi trơn trượt, chẳng hạn như cá. Tuy nhiên, người ta tin rằng Spino cũng ăn những con khủng long nhỏ hơn và đôi khi là một loài ăn xác thối. Có nghĩa là nó sẽ ăn những con khủng long đã chết mà nó tìm thấy, giống với những gì khủng long bạo chúa đã làm. Spinosaurus có chiếc đầu dài gần 6 mét với mõm hẹp, răng thẳng và nó có lớp vảy phủ trên chiếc cổ. Spino cũng được xem là một loài khủng long chân thú cấp tiến, đi bằng 2 chân, với trí thông minh khá cao, được đo bằng kích thước não của nó so với trọng lượng cơ thể. Spino có 2 chân, tức là nó đi bằng 2 chân với tốc độ rất nhanh. Cánh tay của nó nhỏ hơn chân. Spinosaurus là loài có thể bơi lội. Các nhà cổ sinh vật học từ Đại học Pennsylvania đã tìm thấy bằng chứng khiến người ta tin rằng ốc đảo Bahia ở Ai Cập, nơi những hóa thạch Spino đầu tiên được tìm thấy, từng là một đầm lầy ngập mặn tương tự như Florida Everglades ngày nay. Spinosaurus là một trong những loài khủng long ăn thịt lớn nhất mọi thời đại. Spinosaurus rất khổng lồ. Chính xác thì chúng to lớn đến mức nào? Điều đó rất khó để xác định, vì cho đến nay không có bộ xương hoàn chỉnh nào được khai quật. Một số ước tính rằng con trưởng thành lớn có thể dài gần 15,2 mét, nhưng có một sự thống nhất chung rằng chiều dài tối đa đạt 12,5 đến 13,1 mét sẽ là hợp lý hơn cả. Chúng ta có thể thấy là sau các ước tính gần đây thì Spino đã trở nên nhỏ hơn trước rất nhiều, không còn quá to so với T-Rex như hồi trước nữa. Spinosaurus có nhiều món để chọn trên thực đơn. Spino thường được ví như một con diệt khổng lồ chuyên bắt cá trong những khu rừng ngập mặn Bắc Phi vào 97 triệu năm trước. Chúng có khuôn miệng đầy những chiếc răng dài giống với loài cá sấu, nó chắc chắn rất hữu ích. Tuy nhiên, có một bài báo năm 2013 cho rằng chế độ ăn uống của chúng được cho là đa dạng hơn rất nhiều, vì hàm của chúng có thiết kế không hoàn hảo để bắt giữ các loài cá, ít nhất là so với loài cá sấu hiện đại. Cho nên Spino có lẽ cũng tìm kiếm những loài khác để săn bắt. Spinosaurus có vài đối thủ rất đáng gờm. Không ai biết chính xác vì sao Spino lại có cánh buồm làm dấu hiệu trên lưng. Tuy nhiên, đối với những loài ăn thịt ở gần đó như Deltadromeus dài 8 mét và Carcharodontosaurus to bằng khủng long bạo chúa, cùng chia sẻ môi trường sống với chúng, bộ cánh buồm này có thể giúp Spino xua đuổi những kẻ săn mồi khác bằng cách làm cho cơ thể chúng trông lớn hơn hoặc đáng sợ hơn so với thực tế. Giống như bờm của sư tử đực là để đe dọa linh cẩu đó các bạn. Những hóa thạch Spinosaurus đầy đủ nhất từng được tìm thấy đã bị phá hủy trong chiến tranh thế giới thứ hai. Năm 1944, bộ sưu tập hóa thạch của Spino đầy đủ nhất mà khoa học khai quật được cho đến nay đã bị không quân Hoàng gia Anh xóa sổ. Vào 32 năm trước, chúng đã được gửi đến nhà cổ sinh vật học người Đức Sturmer von Reichenbach cư trú tại Munich. Thật không may, quan điểm chống Đức Quốc xã một cách thẳng thắn của Sturmer đã hủy đi những hóa thạch mà ông ấy yêu quý. Trong một lần tiến hành trả thù, các quan chức của đế chế thứ ba đã từ chối để ông chuyển bộ sưu tập của mình đến nơi an toàn hơn trong chiến tranh thế giới thứ hai, và bảo tàng nơi lưu giữ chúng sau đó đã bị đánh bom trong một cuộc đột kích của không quân Hoàng gia Anh. Cũng chính vì hóa thạch bị thiếu nên Spino lúc thì bị cho là đi 2 chân, lúc thì 4 chân.
lúc thì hiên ngang, mà lúc thì lại luồn cúi. Nói chung cũng khá tội cho thanh niên Spino. Tên Spinosaurus có nghĩa là thằn lằn xương gai. Ý nghĩa của nó là nhắc đến các gai thần kinh dài nổi bật trên lưng của loài khủng long này. Spino sống cạnh Sarcosuchus, một loài bò sát cổ đại có họ hàng với cá sấu, dài 12 m, nặng 8 tấn. Khả năng gặp nhau và chia sẻ môi trường sống giữa chúng là rất cao, nhưng rõ ràng cách mà chúng ứng xử với nhau trong các cuộc chạm trán vẫn còn là một bí ẩn. Theo mình đoán, rất có thể là dĩ hòa vi quý, tránh voi chả xấu mặt nào đó các bạn. Chế độ ăn của Spino thường bao gồm thịt và cá. Điều này có nghĩa là nó là một loài khủng long ăn cá và cũng là khủng long ăn thịt. Spino thường ăn cá dưới nước, nơi chúng sẽ săn mồi. Một bữa ăn ngon cho Spino có thể là một con cá mập khổng lồ, cá phổi hoặc cá đao răng nhọn. Spino cũng sẽ tìm kiếm thức ăn trên đất liền, giống như Tyrannosaurus Rex, và sẽ ăn phần còn lại của những con khủng long đã chết. Spinosaurus không bao giờ tiếp xúc với con người và chúng cũng đã chết hoàn toàn vào thời điểm con người tiến hóa. Spino sống trong các vùng nước lớn trải dài toàn bộ bờ biển Bắc Phi. Chúng sinh sống ở các hồ và đầm lầy. Những vùng nước này kể từ đó đã trở nên cạn kiệt. Răng của Spino cũng được tìm thấy trong những năm gần đây. Răng của chúng được phát hiện ở Tunisia, cũng thuộc Bắc Phi. Spinosaurus là một trong những kẻ săn mồi thống trị trong môi trường sống của chúng, cùng với Carcharodontosaurus, một loài khủng long ăn thịt khác sống trong kỷ phân trắng. Spinosaurus là khủng long thuộc nhóm Theropod, nghĩa là khủng long chân thú. Khủng long chân thú thường có 3 ngón ở tay và chân, và thường là loài khủng long ăn thịt. Theropod là một nhóm khủng long đa dạng bao gồm cả loài khủng long bạo chúa và Microraptor. Khủng long chân thú thường có thị lực rất tốt. Spinosaurus đã được đưa vào bộ phim Công viên kỷ Jura 3 ra mắt vào năm 2001. Spino trong công viên kỷ Jura là một quái vật phản diện đầy đáng sợ và đã chiến thắng trong cuộc chiến chống lại loài khủng long bạo chúa T-Rex. Trên thực tế, hai loài khủng long này sống cách nhau hàng triệu năm và vì vậy sẽ không có khả năng chiến đấu với nhau. Dù sao thì với tạo hình mới của Spino trong thời gian gần đây thì cửa thắng của T-Rex sẽ trở nên cao hơn trước nhiều nếu chúng có cơ hội battle. Tyrannosaurus Rex tiến hóa muộn hơn nhiều so với Spinosaurus và sống cách đây khoảng 65 triệu năm, muộn hơn Spino 30 triệu năm. Người ta đã ước tính rằng Spino có thể chạy ở tốc độ lên đến 24 cây số một giờ. Đây là tốc độ cực kỳ nhanh đối với một loài khủng long lớn như vậy. Hình ảnh của Spino được in trên tem của các quốc gia ở châu Phi như Tunisia, Angola, Liberia và Gambia, cũng như Guyana ở Nam Mỹ. Spino sống cả trên cạn và dưới nước. Bằng chứng là dấu hiệu hóa học trong răng hóa thạch độc lập với cấu trúc hàm của chúng. Điều đó chứng tỏ Spino thường ăn cá và các loại thịt khác ở bờ biển. Đồng thời một số nghiên cứu hóa thạch khác cho thấy các loài thuộc họ Spinosaurus không có vấn đề gì khi nuốt chửng khủng long sống trên cạn, và thậm chí cả loài Pterosaur có cánh. Ngoài ra những quả trứng còn non bên trong khủng long sẽ chết đuối nếu bị ngập nước. Điều đó có nghĩa là ít nhất thì Spino sẽ lên cạn để đẻ trứng. Họ hàng gần nhất của Spino là Suchomimus và Irritator. Suchomimus nghĩa là giống với cá sấu và Irritator nghĩa là kẻ chơi khăm. Vâng, một cái tên có phần hài hước. Cả hai đều rất giống với một con Spino thu nhỏ lại. Đặc biệt, hình dạng hàm dài, hẹp giống như cá sấu của hai loài khủng long chân thú này cho thấy rằng chúng cũng sinh sống trong các khu vực có thể đánh bắt cá tương tự trong hệ sinh thái của mình. Loài Suchomimus sống ở châu Phi và loài Irritator thì ở Nam Mỹ. Tuy nhiên liệu chúng có phải là những loài thích bơi lội hay không thì vẫn chưa rõ. Móng của Spinosaurus chứa nhiều loại răng khác nhau. Chúng ta nghĩ là Spino thì giống với cá sấu và sống bán thủy sinh. Tuy nhiên có vẻ điều này phức tạp hơn thế. Trên thực tế, loài khủng long này có nhiều loại răng phức tạp. Hai chiếc răng nanh khổng lồ nhô ra khỏi hàm trên phía trước. Một vài chiếc lớn hơn nằm sâu trong mõm và nhiều chiếc răng thẳng hình nón mọc san sát ở giữa. Rất có thể đây là điều góp phần phản ánh chế độ ăn uống đa dạng của Spino, không chỉ bao gồm cá mà đôi khi là các loại chim, động vật có vú và thậm chí có thể cả những loài khủng long khác.
Spinosaurus có thể phải chạm trán loài họ hàng khổng lồ của cá sấu là Sarcosuchus. Spino chia sẻ môi trường sống ở phía bắc châu Phi với Sarcosuchus, hay còn gọi là Super Croc, một loài bò sát cổ đại có họ hàng xa với cá sấu, dài 12 m, nặng 8 tấn. Vì Spino chủ yếu ăn cá và Sarcosuchus dành phần lớn thời gian chìm nửa trong nước, nên hai kẻ săn mồi khổng lồ này đôi khi vô tình băng qua nhau như hai kẻ qua đường, và thậm chí có thể nhắm vào đối phương khi chúng cực kỳ đói. Về việc loài nào sẽ chiến thắng thì điều đó sẽ được quyết định dựa trên cơ sở ở từng cuộc chiến. Đuôi của Spinosaurus dùng để đẩy nước. Đuôi là đặc trưng của Spino, nó thường dài, có biên độ dao động lớn và linh hoạt một cách bất thường. Còn các loài khủng long chân thú khác có đuôi cố định được sử dụng để cân bằng cơ thể. Đuôi của Spino có hình mái chèo được thiết kế để uốn cong sang một bên. Đây là thiết kế tương tự như cá xương và cá sấu. Điều này có nghĩa là đuôi của Spino có thể được sử dụng để đẩy khi bơi và lặn. Mặc dù trứng của Spino chưa được tìm thấy, nhưng những quả trứng này được cho là giống trứng của chim và có kích thước như một quả xoài. Spino giống như các loài khủng long chân thú lớn khác, quá nặng để ấp trứng của nó. Vâng, Spino nặng chỉ 7,5 tấn thôi các bạn ạ. Các nhà khoa học cho rằng có lẽ chúng đã xây tổ bằng cây cỏ. Sự tuyệt chủng của Spinosaurus xảy ra bởi các lý do khác so với sự kiện tuyệt chủng toàn bộ khủng long cách đây 65 triệu năm. Khi môi trường khô cạn do sự thay đổi khí hậu, môi trường sống của chúng bị thu hẹp và làm giảm con mồi, góp phần tăng áp lực cạnh tranh giữa các loài săn mồi lớn khác. Có lẽ Spino chỉ có thể sống trong môi trường có nhiều nước. Việc mất đi loại môi trường sống này sẽ gây sụt giảm số lượng của loài, dù cho Spinosaurus không chỉ biết ăn cá. Như vậy là những nội dung thú vị mà mình tìm được về Spino đã hết. Nếu các bạn thích các video về động vật, đừng quên bấm đăng ký để tiếp tục theo dõi kênh. Xin chào và hẹn gặp lại.